Thụy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 28 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trong cuộc đua vũ khí siêu thanh, Trung Quốc đã ngày càng cố gắng dẫn sâu hơn vào những màn đọ tài với Mỹ Nga. Mới đây, một nguồn tin tiết lộ vũ khí siêu thanh của Trung Quốc sẽ bứt phá nhờ loại súng laser độc nhất, đập tan lực cản không khí. Thực hư ra sao? Cùng lúc đó, trên đấu trường thương mại, sau khi Mỹ Trung liên tục tung ra những đòn trừng phạt ăn miếng trả miếng, Trung Quốc lại bất ngờ vạch chiến thuật 5 gai nếm mật để giành lợi thế với Mỹ về công nghệ. Trước kế hoạch liên thủ các nước để đối đầu Trung Quốc của Mỹ, Trung Quốc chỉ ra 3 mâu thuẫn khiến Ấn Độ chần chừ hợp tác. Một số tin nóng trên chính trường thế giới. Phó Tổng thống Mỹ có kế hoạch đến Việt Nam và Singapore vào tháng 8. Hàn Quốc, Triều Tiên chính thức khôi phục các kênh liên lạc liên triều. Haiti bắt cận vệ của cố Tổng thống Moïse, vụ ám sát hé lộ nhiều bí ẩn. Tổng thống Pháp đứng trước áp lực cáo lỗi về 193 vụ thử hạt nhân ở Thái Bình Dương. Người Hungary biểu tình phản đối chính quyền theo dõi bằng phần mềm gián điệp. Những tin tức đáng chú ý khác, tàu khu trục Mỹ rời Nhật Bản sau 15 năm hiệp đồng tác chiến. Nga hạ thủy thêm một siêu tàu ngầm hạt nhân khiến Mỹ e ngại. Giáo sư Harvard lập nhóm nghiên cứu về sự sống người ngoài hành tinh. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 28 tháng 7 ngay sau đây. Thưa quý vị, nếu theo sát dòng chảy tin tức chính trường thế giới, hẳn là quý vị sẽ biết về những màn so găng nảy lửa giữa Mỹ và Trung Quốc trên nhiều lĩnh vực. Trong đó, Trung Quốc và Nga đã tham gia vào một cuộc chạy đua chuyên sâu với Mỹ về công nghệ bay siêu thanh với một số hệ thống vũ khí đã được triển khai. Theo một thông tin mới nhất vừa được FBNC cập nhật, Trung Quốc đang phát triển một thiết bị laser độc nhất vô nhị để giúp máy bay quân sự và tên lửa siêu thanh có thể bay nhanh hơn và xa hơn. Thông thường khi di chuyển với tốc độ siêu thanh, nghĩa là gấp 5 lần tốc độ âm thanh, máy bay hay các loại vũ khí sẽ phải gặp rất nhiều lực cản từ không khí, có thể ảnh hưởng đến an toàn bay và tăng lượng nhiên liệu tiêu thụ. Đứng trước thử thách này, cách tốt nhất là phải thiết kế một hình dạng hợp lý cho khí tài siêu thanh. Thế nhưng, các chuyên gia Trung Quốc nói rằng những cải tiến hơn nữa phải cần một khoảng thời gian nghiên cứu. Thay vào đó, một nhóm các chuyên gia laser tại Đại học Kỹ thuật Không gian Bắc Kinh đã đưa ra một giải pháp tháo gỡ bài toán này theo cách tiếp cận khác. Theo đó, họ đã chế tạo một loại súng laser cực mạnh gắn trên đầu của một máy bay hoặc tên lửa siêu thanh, không nhằm vào kẻ thù mà nhắm vào các phân tử không khí mỏng ngay phía trước. Theo tính toán của các nhà nghiên cứu, thiết bị này có thể làm giảm lực cản không khí từ 70% trở lên. Chuyên gia Wang Diankai và các đồng nghiệp tại Đại học Kỹ thuật Không gian Bắc Kinh cho biết, công nghệ mới có thể thay đổi cấu trúc sóng xung kích phía trước phương tiện siêu thanh và sau đó thay đổi tốc độ, phân bố áp suất để triệt tiêu phần lớn lực cản. Vũ khí laser độc đáo này có thể gia tăng sự an toàn cho các chuyến bay và thậm chí là giải quyết luôn cả bài toán kinh tế. Các nhà nghiên cứu cho biết Trung Quốc sẽ sử dụng công nghệ này khi chế tạo vũ khí, mặc dù một số vấn đề kỹ thuật vẫn cần giải quyết. Trung Quốc đã thành lập lực lượng chuyên trách chiến tranh trên không gian và mạng vào năm 2015. Ý tưởng về một tia laser nổ trong không khí đã có từ nhiều thập kỷ, nhưng dường như vẫn chỉ nằm trên giấy, chủ yếu là do các nhà khoa học có những giải thích khác nhau về cách thức hoặc lý do hoạt động của nó. Theo ông Quang, sự phát triển của công nghệ laser ở Trung Quốc vẫn được giữ kín nhưng tiết lộ rằng mô hình lý thuyết được các nhà khoa học Bắc Kinh sử dụng phức tạp hơn bất cứ nơi nào khác. Dù được đánh giá là một phương pháp khả thi, nhưng một bài toán nan giải khác mà các chuyên gia laser Trung Quốc phải giải quyết đó là về kích thước súng laser và cả tia laser để có thể gắn lên máy bay cũng như tên lửa siêu thanh. Trở lại với đấu trường công nghệ giữa Mỹ và Trung Quốc, chính quyền ông Biden đầu tháng này đã thêm 23 công ty Trung Quốc khác, hầu hết là các công ty công nghệ vào danh sách đen thương mại vì nghi ngờ vi phạm nhân quyền ở khu vực Tân Cương. Tuy vậy, thay vì đáp trả bằng cách hành động ăn miếng trả miếng như thường lệ, Trung Quốc lại vạch ra một chiến thuật 5 gai nếm mật nhằm đạt được lợi thế trong chiến tranh công nghệ với Hoa Kỳ. Cụ thể ra sao? Xin mời quý vị theo dõi. Bất chấp ngày càng nhiều các biện pháp hạn chế của Mỹ, Bộ Thương mại Trung Quốc tuần trước lại giảm danh sách công nghệ bị cấm và hạn chế nhập khẩu từ 126 xuống còn 24 mặt hàng, bao gồm công nghệ trong lâm nghiệp, in ấn, chế biến xăng dầu, sản xuất dược phẩm và ô tô chế tạo. Chỉ thị mới của Bộ Thương mại Trung Quốc cũng nới lỏng các tiêu chí hạn chế nhập khẩu, loại bỏ quan điểm công nghệ nước ngoài sẽ có tác động đáng kể đến lợi ích công cộng của Trung Quốc, cũng như quan điểm sử dụng các hạn chế để bảo vệ tình trạng tài chính quốc tế của đất nước và cán cân thanh toán quốc tế. Bên cạnh cắt giảm các hạn chế đối với công nghiệp nhập khẩu, Trung Quốc đã kêu gọi các doanh nghiệp trong nước đẩy mạnh đầu tư ra nước ngoài vào các lĩnh vực mới nổi như trí tuệ nhân tạo và 5G. Các công ty Trung Quốc cũng được khuyến khích thành lập thêm các trung tâm nghiên cứu và phát triển ở nước ngoài, đồng thời làm việc với các công ty nước ngoài.
Đây là những chiến lược mới mà Trung Quốc cho rằng sẽ giúp nước này đạt được lợi thế trong chiến tranh công nghệ với Hoa Kỳ, bởi chính quyền Bắc Kinh đánh giá việc đẩy mạnh đầu tư ra nước ngoài và hợp tác trong nền kinh tế kỹ thuật số sẽ giúp thúc đẩy khả năng tự lực về công nghệ. Như vậy, thay vì tìm cách ăn miếng trả miếng bằng các lệnh trừng phạt với Mỹ, Bắc Kinh đang vạch ra một chiến thuật mới, đưa các công ty Trung Quốc tham gia vào việc định hình lại chuỗi công nghiệp toàn cầu và củng cố các lợi thế phát triển của đất nước. Theo South China Morning Post, các hướng dẫn mới được Bắc Kinh đưa ra trong bối cảnh sự cạnh tranh ngày càng gia tăng giữa Trung Quốc và Mỹ cho khả năng làm chủ công nghệ định hình thế kỷ 21, từ chất bán dẫn đến vệ tinh cho siêu máy tính. Thưa quý vị, Ấn Độ, quốc gia đông dân thứ nhì thế giới, luôn muốn cân bằng mối quan hệ với Mỹ-Trung, cũng như luôn là mục tiêu để hai siêu cường thế giới tranh giành sức ảnh hưởng. Mới đây, khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đến thăm Ấn Độ, thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc lập tức có bài viết nhận định rằng New Delhi sẽ không sẵn sàng hợp tác như Washington mong muốn, trong bối cảnh hai nước có nhiều ý kiến bất đồng liên quan đến Afghanistan hay câu chuyện phân phối vaccine. Ngoại trưởng Antony Blinken sẽ gặp Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi và Ngoại trưởng Ấn Độ Subramanyam Jaishankar trong hôm nay ngày 28 tháng 7, đánh dấu chuyến đi đầu tiên của ông Blinken đến nền dân chủ lớn nhất thế giới với tư cách là Ngoại trưởng Hoa Kỳ. Chuyến đi diễn ra gần như cùng thời điểm với Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đến thăm Trung Quốc. Về việc này, chuyên gia Trung Quốc nói với Hoàn Cầu Thời báo, rất có thể Washington đang muốn tận dụng lá bài Ấn Độ trong cuộc đối đầu với Bắc Kinh. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, ông Blinken dự kiến sẽ thảo luận với các nhà lãnh đạo Ấn Độ về vấn đề an ninh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, biến đổi khí hậu và đại dịch Covid-19. Đồng thời, Mỹ-Ấn sẽ thắt chặt hợp tác nhằm ứng phó với sự trỗi dậy của Trung Quốc tại khu vực. Trong một bối cảnh rộng hơn, Mỹ-Ấn cùng với hai thành viên còn lại là Nhật Bản và Úc đang thực hiện nhiều kế hoạch lớn để đối đầu với chương trình ngoại giao vaccine hay sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Tuy nhiên, tờ Hoàn Cầu dẫn lời nhiều chuyên gia phân tích Trung Quốc nhận định Mỹ sẽ không dễ dàng buộc Ấn Độ làm theo ý mình. Đó là vì giữa hai đồng minh này cũng tồn tại ít nhất 3 vấn đề bất đồng quan điểm. Thứ nhất, liên quan đến Afghanistan, việc Mỹ rút toàn bộ binh lính khỏi quốc gia này khiến cho khoản tiền đầu tư khổng lồ của Ấn Độ dành cho Afghanistan trở nên vô ích, mọi công sức đều đổ sông đổ bể. Thất bại tài chính này có thể gây rắc rối kinh khủng cho chính quyền của Thủ tướng Modi, theo chuyên gia Long Sinh-chung từ Trường Đại học Nghiên cứu Quốc tế Bắc Kinh cho biết. Vấn đề thứ hai liên quan đến phân phối vaccine. Ông Gu Xinbo từ Trường Đại học Phúc Đán ở Thượng Hải nhận định Ấn Độ ngày càng bất mãn khi Mỹ tích trữ quá nhiều vaccine của toàn cầu, trong khi đất nước Nam Á thiếu hụt vaccine để chống lại cơn sóng thần dịch bệnh. Vấn đề thứ ba liên quan đến nhân quyền. Nhà Trắng đã bày tỏ lo ngại về tình trạng vi phạm nhân quyền khi chính quyền Thủ tướng Modi ban hành đạo luật công dân năm 2019, điều luật bị cho là kỳ thị chống lại người Hồi giáo. Ông Blinken cũng dự kiến đề cập vấn đề này trong chuyến thăm tới Ấn Độ. Có thể thấy, Hoàn Cầu Thời báo cho rằng cuộc gặp Mỹ-Ấn sẽ không thể dẫn đến kết quả gì tốt đẹp. Tuy nhiên, truyền thông phương Tây lại có ý kiến khác. Theo Reuters, Mỹ-Ấn sẽ đẩy mạnh kế hoạch sản xuất 1 tỷ liều vaccine theo thống nhất trong cuộc họp thượng đỉnh Bộ Tứ Kim Cương hồi tháng 3 nhằm viện trợ cho các nước Đông Nam Á và Châu Đại Dương đối đầu trực tiếp với chính sách ngoại giao vaccine của Trung Quốc. Nhưng trước mắt, để đối phó với tình hình dịch bệnh hiện tại ở Ấn Độ, Washington dự kiến giao thêm cho New Delhi khoảng 3 đến 4 triệu liều vaccine do Mỹ sản xuất. Trong bản tin trước, FBNC đã đưa tin về chuyến thăm trong tuần này của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin, đánh dấu việc Mỹ lựa chọn khu vực Đông Nam Á làm trọng tâm trong chiến lược đẩy lùi Trung Quốc. Chưa dừng lại ở đó, theo nguồn tin từ chính quyền ông Biden, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris có thể đến Việt Nam và Singapore vào tháng 8, mặc dù kế hoạch chi tiết chưa được công bố cụ thể. Nguồn tin cũng cho biết thêm, chủ đề về đại dịch coronavirus có thể sẽ nằm trong chương trình nghị sự của bà Harris. Theo Reuters, Phó Tổng thống Harris gần đây đã đến thăm Mexico và Guatemala với mục đích giảm thiểu tình trạng di cư khỏi khu vực. Trong chuyến đi của mình, bà tập trung vào các vấn đề như phát triển kinh tế, mất an ninh lương thực và các vấn đề về quyền lợi của phụ nữ. Trong một thông tin đáng chú ý khác, vào hôm qua ngày 27 tháng 7, Hàn Quốc và Triều Tiên đã khôi phục lại các kênh liên lạc liên triều từng bị cắt đứt và thậm chí lãnh đạo hai nước đã đồng ý xây dựng lại lòng tin và cải thiện quan hệ. Hãng truyền thông nhà nước của Triều Tiên KCNA cũng đưa tin tất cả các kênh liên lạc liên triều đã được mở lại vào 10 giờ sáng thứ Ba ngày 27 tháng 7 theo giờ địa phương, dựa trên theo thỏa thuận giữa các nhà lãnh đạo. Nhà xanh Hàn Quốc cũng cho biết Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã trao đổi nhiều lá thư kể từ tháng 4 và đồng ý kết nối lại đường dây nóng. Được biết, Triều Tiên đã cắt đứt đường dây nóng vào tháng 6 năm 2020 khi quan hệ xuyên biên giới trở nên rạn nứt sau cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai thất bại vào tháng 2 năm 2019 giữa lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un và cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã đề nghị đóng vai trò trung gian.
Cũng trong thời điểm hàng triệu rạn nứt, nguyên nhân được phía Triều Tiên đưa ra đó là chính quyền Seoul đã không ngăn các nhà hoạt động rải truyền đơn chống Triều Tiên qua biên giới. Ngày 16 tháng 6, một văn phòng liên lạc liên triều đã bị phá hủy trong một vụ nổ do Bình Nhưỡng thực hiện. Trước sự lên án của Triều Tiên, Hàn Quốc đã áp đặt lệnh cấm phát tờ rơi ở nước này nhằm xoa dịu căng thẳng giữa hai nước. Tuy nhiên, các báo cáo nói rằng lệnh cấm sau đó vẫn bị vi phạm, khiến chính quyền Seoul bị Bình Nhưỡng chỉ trích nhiều hơn. Trong thời gian qua, kể từ khi ông Biden nhậm chức, ông Moon kêu gọi khôi phục đường dây nóng liên triều, đặt hy vọng cao vào Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ khởi động lại các cuộc đàm phán nhằm loại bỏ các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Chuyển sang một tin nóng về tình hình an ninh thế giới. Hôm 26 tháng 7, cảnh sát Haiti cho biết đã bắt giữ người chịu trách nhiệm chính về an ninh cho cố Tổng thống Jovenel Moïse. Vị quan chức này bị điều tra liên quan đến vụ ám sát rúng động ngày 7 tháng 7. Cụ thể, đội trưởng đội cận vệ Jean Lagio Silva bị nghi ngờ tham gia vào âm mưu ám sát cố Tổng thống Moïse tại tư gia. Lợi dụng chức vụ của mình, ông Silva đã có thể qua mặt những nhân viên an ninh khác để tiếp cận Tổng thống Moïse mà không cần đổ một giọt mồ hôi. Hiện nghi phạm đang bị giam giữ cẩn mật trong nhà ngục ở vùng ngoại ô thủ đô Port-au-Prince. Trước đó, giới chức Haiti đã ban hành lệnh cấm xuất cảnh đối với 4 sĩ quan cảnh sát làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh cho Tổng thống Moïse. Họ đều đang bị đưa vào diện theo dõi, phục vụ công tác điều tra. Ngoài ra, cảnh sát còn ban hành lệnh truy nã một cựu thẩm phán tòa tối cao đã bị Tổng thống Moïse sa thải. Hiện giờ, vụ ám sát cố Tổng thống Haiti vẫn còn nhiều bí ẩn chưa thể giải đáp, bao gồm vai trò cụ thể của đội trưởng đội cận vệ Civil trong kế hoạch tra tấn và sát hại ông Moïse. Tuy nhiên, tân Thủ tướng Ariel Henry cam kết sẽ lôi băng nhóm thủ phạm ra ánh sáng. Trước đó, cảnh sát bắt giữ 20 lính đánh thuê người Colombia. Những nghi phạm này thừa nhận làm việc cho một tổ chức của Haiti có liên quan với nước ngoài. Tổng thống Emmanuel Macron đang có chuyến thăm 4 ngày, từ 24 đến 28 tháng 7 tại vùng lãnh thổ Polynesia thuộc Pháp. Những vấn đề trọng tâm được ông Macron bàn luận là vị trí địa chiến lược quan trọng của quần đảo Polynesia trong việc ngăn cản sự trỗi dậy quân sự của Trung Quốc và những hiểm họa mà vùng lãnh thổ này phải đối mặt do tác động của biến đổi khí hậu, mực nước biển dâng cao. Mặt khác, cư dân sống trên hơn 100 hòn đảo khác nhau của Polynesia cũng đang gây áp lực mạnh mẽ, yêu cầu ông Macron phải đưa ra lời xin lỗi và cam kết đền bù thiệt hại cho hàng vạn người bị nhiễm phóng xạ hạt nhân. Pháp đã thực hiện 193 vụ thử nghiệm hạt nhân trong 3 thập kỷ, từ năm 1966 đến năm 1996, theo tài liệu giải mật của Bộ Quốc phòng Pháp cho biết. Những cuộc thử nghiệm này gây ô nhiễm nghiêm trọng không khí và lòng đất, để lại hậu quả dai dẳng mà cho đến nay, người dân vùng lãnh thổ Polynesia vẫn đang phải gánh chịu. Điều đáng nói là chính phủ Pháp chưa đưa ra lời xin lỗi hay có kế hoạch bồi thường phù hợp. Hồi tháng 3, trang web điều tra Disclose đã làm dậy sóng dư luận khi công bố tài liệu quốc phòng giải mật, cho thấy chỉ có 63 người dân Polynesia được bồi thường sau khi bị nhiễm phóng xạ. Trong khi đó, ước tính tổng số người bị phơi nhiễm lên tới hơn 100.000, với nhiều nạn nhân mắc bệnh bạch cầu, ung thư hạch và các loại ung thư khác. Trang điều tra Disclose cũng cáo buộc chính quyền Pháp đã che giấu và xem nhẹ hậu quả của gần 200 vụ thử hạt nhân thời thuộc địa. Tuy nhiên, quan chức Pháp hồi tháng 3 đã bác bỏ lời tố cáo này. Hiện giờ, khi Tổng thống Macron đến thăm Polynesia, cư dân quần đảo cảm thấy đây là lúc thích hợp để đòi lại công bằng. Chúng tôi hy vọng nhận được lời xin lỗi từ Tổng thống, trích lời chia sẻ của Ube Carson, người phụ trách Hiệp hội Người bị hại do thử nghiệm hạt nhân. Ông Patrick Galenon, cựu chủ tịch hệ thống an ninh xã hội CPS của Polynesia cho biết, phụ nữ độ tuổi từ 40 đến 50 của quần đảo có tỷ lệ ung thư tuyến giáp cao nhất thế giới. Ông Galenon cho biết thêm, ước tính cơ quan CPS đã chi 790 triệu đô la Mỹ để chữa bệnh cho những người bị nhiễm phóng xạ từ năm 1985 đến nay. Trước khi ông Macron thực hiện chuyến thăm dài ngày đến khu vực châu Á-Thái Bình Dương, một quan chức chính phủ cho biết Tổng thống có thể tiến hành nhiều bước đi vững chắc liên quan đến thử nghiệm hạt nhân, bao gồm lời hứa mở ngân khố và bồi thường cho các cá nhân chịu hậu quả khủng khiếp của những vụ thử. Tuy nhiên, đến hiện tại vẫn chưa rõ ông Macron có bày tỏ lời xin lỗi và sự cam kết đến người dân vùng lãnh thổ Polynesia hay không. Một báo cáo gây chấn động gần đây cho thấy nhiều chính phủ trên khắp thế giới đang bị cáo buộc sử dụng phần mềm gián điệp độc hại có tên là Pegasus do Israel sản xuất để theo dõi bất hợp pháp hoạt động của những phương tiện truyền thông hay các nhân vật công chúng như nhà báo, nhà hoạt động, giám đốc điều hành công ty và chính trị gia. Trong số đó, chính quyền của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cũng có tên trong danh sách bị tố cáo. Song song với một cuộc điều tra đang được diễn ra, khoảng 1.000 người Hungary đã đổ xuống đường biểu tình hồi đầu tuần về vấn đề này. Khoảng 1.000 người Hungary đã biểu tình vào đầu tuần vì cáo buộc chính phủ sử dụng phần mềm gián điệp Pegasus do công ty NSO của Israel sản xuất để giám sát bất hợp pháp các nhân vật của công chúng ở Hungary.
Theo Reuters, chính quyền Hungary đã không có bình luận gì về các cáo buộc mà chỉ khẳng định rằng việc thu thập thông tin tình báo của Hungary được tiến hành hợp pháp. Bản cáo trạng này được vạch trần bởi hàng loạt nhà báo từ 17 tổ chức truyền thông quốc tế hợp tác cùng tổ chức ân xá quốc tế. Những người bị nhắm mục tiêu giám sát bao gồm các nhà báo, doanh nhân, luật sư và những người chỉ trích chính phủ Hungary. Các công tố viên Hungary đã mở một cuộc điều tra về báo cáo này. Phía công ty NSO lại cho biết sản phẩm của họ chỉ nhằm mục đích sử dụng cho các cơ quan tình báo và thực thi pháp luật của chính phủ để chống khủng bố và tội phạm. Đến với những thông tin về tình hình quân sự các nước, tại Mỹ, tàu khu trục tên lửa dẫn đường Merstein sau 15 năm đồng hành cùng quân đội Nhật Bản tại cơ sở hải quân Yokosuka đã trở về nước vào tháng trước và hiện đang đóng tại San Diego, California. Giờ đây, con tàu của Hải quân Mỹ đã sẵn sàng trải qua giai đoạn hiện đại hóa theo kế hoạch để sẵn sàng cho các nhiệm vụ kế tiếp. Tàu Merstein ban đầu được đưa vào hoạt động tại San Diego vào năm 2003, đã có 15 năm được giao cho Hải quân khu trục 15 ở Yokosuka như một phần của lực lượng hải quân triển khai tiền phương của Nhật Bản, nơi tàu khu trục đã tham gia vào một số nỗ lực nhân đạo khi đóng tại Nhật Bản. Những nỗ lực đó bao gồm hỗ trợ Myanmar sau cơn bão Nagis năm 2008, cùng với việc ứng phó với trận động đất 9,8 độ Richter ở Tohoku và trận sóng thần tiếp theo tấn công Nhật Bản năm 2011. Gần đây, con tàu tiếp tục hoàn thành các bài huấn luyện và hoạt động bất chấp đại dịch Covid-19. Trong số các cuộc tập trận đó, bao gồm huấn luyện đội tàu và không quân tích hợp và huấn luyện chiến thuật nâng cao chiến tranh mặt đất. Con tàu đã tham gia các hoạt động trên tàu sân bay như một phần của nhóm tấn công tàu sân bay Reagan và hoàn thành các hoạt động tự do hàng hải. Giờ đây, con tàu đã sẵn sàng trải qua giai đoạn hiện đại hóa theo kế hoạch để đảm bảo các con tàu được bảo dưỡng và trang bị để sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ chiến đấu khi được yêu cầu và đạt được tuổi thọ dự kiến của chúng. Người phát ngôn của hạm đội Thái Bình Dương đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận từ Navy Times về thời gian sẵn sàng bảo trì được lên lịch trong bao lâu hoặc thời gian bảo trì sẽ bắt đầu. Star and Strip đã báo cáo vào tháng trước khả năng bảo trì sẽ bắt đầu vào đầu năm 2022 và dự kiến kéo dài 2 năm. Tàu Merstein đến San Diego vào ngày 22 tháng 7. Hải quân Mỹ tiết lộ tàu khu trục tên lửa dẫn đường Rap Johnson hiện đóng tại Everett, Washington sẽ thay thế tàu Merstein ở Nhật Bản. Đội tàu ngầm với uy lực hàng đầu thế giới của Nga đang khiến cho Mỹ và các cường quốc khác phải e ngại. Tuy nhiên, Nga không ngủ quên trên chiến thắng mà liên tục lột xác hạm đội, ráo riết thực hiện những kế hoạch đóng mới tàu ngầm hạt nhân. Mới đây, Bộ Quốc phòng Nga thông báo hãng đóng tàu Shevaz ở thành phố Severodvinsk dự kiến sẽ hạ thủy tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa dẫn đường Krasnoyarsk vào ngày 30 tháng 7. Dự kiến chỉ huy Hải quân Nga Đô đốc Nikolai Yevmenov sẽ tham dự buổi lễ hạ thủy chiếc tàu ngầm tiên tiến mới nhất này. Nó nằm trong đề án 885M, tức là tàu ngầm lớp Yasenmer. Hiện tại có 7 tàu ngầm thuộc đề án 885M đang được tập đoàn Shevmaz sản xuất ở nhiều giai đoạn khác nhau. Trước đó, siêu tàu ngầm Kazan đã mở màn cho đề án này, được bàn giao cho Hải quân Nga vào ngày 7 tháng 5. Các tàu ngầm thuộc đề án 885 và 885M được trang bị tên lửa dẫn đường Kaliber PL và Onyx như vũ khí tấn công cơ bản. Nga triển khai sử dụng tên lửa Onyx vào đầu những năm 2000 và đến nay nó vẫn là một trong những sát thủ diệt hạm đáng sợ nhất thế giới. Trong khi đó, tên lửa Kaliber lại là một trong những mẫu vũ khí tầm xa uy lực và đáng tin cậy nhất của quân đội Nga. Nó đạt tầm bắn tối đa 2.500 km, mang đầu nổ nặng 400 kg và được dẫn đường chủ động. Vì vậy, Kaliber được coi là cánh tay nối dài của lực lượng vũ trang Nga. Mỹ đã nhiều lần cảnh báo về sức mạnh tăng cường của Hải quân Nga với nhiều tàu ngầm được đóng mới liên tục. Phó Đô đốc Mỹ Andrew Lewis, chỉ huy hạm đội thứ 2 hồi năm ngoái cảnh báo rằng những tàu chiến của chúng ta không thể hoạt động ở những nơi trú ẩn an toàn trên bờ Đông hoặc không còn đi qua Đại Tây Dương mà không gặp cản trở nữa. Lo ngại trên chủ yếu xuất phát từ sự cải thiện nhanh chóng của các hạm đội tàu ngầm Nga. Nếu mọi việc diễn ra theo đúng kế hoạch, sẽ có thêm 5 tàu ngầm thuộc lớp Yasenmer gia nhập Hải quân Nga vào cuối thập kỷ này. Khi đó, sức mạnh răn đe chiến lược của Nga sẽ được nâng lên một tầm cao mới. Những người lính hải quân luôn phải đối mặt với vô vàn khó khăn, bao gồm vận hành hệ thống vũ khí phức tạp, chiến đấu chống lại lực lượng đối phương, xoay sở trong những cơn cuồng phong thịnh nộ của thiên nhiên. Ứng phó với nỗi cô đơn và áp lực tâm lý nặng nề. Thế nhưng đó chưa phải là tất cả thử thách. Một nhiệm vụ gần như bất khả thi là ngăn cản mầm bệnh lây lan bên trong chiến hạm. Theo cựu chuẩn đô đốc kiêm nhà sử học hải quân James Goldrick của Úc mới đây có bài viết chia sẻ. Chuyên gia cho rằng chiến hạm và bệnh hô hấp chính là những kẻ đồng hành tồi tệ nhất, nhưng một khi đã gặp nhau thì khó tách rời, bởi vì không gian kín cùng với hệ thống thông gió bí bách khiến cho virus có thể lây nhiễm với tốc độ chóng mặt.
Sự việc tàu khu trục Munmu Daewon của Hàn Quốc với 247 trong tổng số 301 thủy thủ nhiễm COVID-19 chính là một bằng chứng cho thấy rất khó để ngăn cản dịch bệnh bùng phát trên các chiến hạm. Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc và các nhà lãnh đạo khác ở Hàn Quốc đã đưa ra lời xin lỗi, cam kết không để xảy ra sự cố nghiêm trọng như vậy tái diễn. Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng chỉ có hai giải pháp làm giảm nguy cơ lây nhiễm COVID-19 hay các mầm bệnh khác trên tàu. Thứ nhất đó là tiêm vaccine. Cũng giống như tàu chiến hùng mạnh nhất của Hải quân Hoàng gia Anh, hàng không mẫu hạm HMS Queen Elizabeth. Nhờ binh sĩ được tiêm chủng đầy đủ mà tác động của dịch bệnh đã được giảm nhẹ. Ngoài ra, biện pháp thứ hai để kiểm soát dịch bệnh trên tàu chiến chính là cách ly nghiêm ngặt. Đơn cử như lực lượng Hải quân Hoàng gia Úc đã tiến hành cách ly binh lính với quy chuẩn hà khắc nhất có thể trước khi điều động các chiến hạm đến Hawaii tham gia vào cuộc tập trận vành đai Thái Bình Dương do Hải quân Mỹ dẫn đầu. Trong viễn cảnh bình thường mới thời hậu Covid-19, lực lượng hải quân của tất cả các nước trên thế giới vẫn phải tiến hành tiêm chủng đầy đủ và cách ly nghiêm ngặt nếu không muốn tàu chiến của mình biến thành ổ dịch giữa biển. Chuyển sang một thông tin về khoa học vũ trụ. Thưa quý vị, niềm tin về một nền văn minh hiện đại ngoài không gian cho phép người ngoài hành tinh du hành giữa các ngôi sao và thiên hà từ lâu đã thu hút tâm trí của những người đam mê vũ trụ, mặc dù không có bằng chứng đáng tin cậy nào cho thấy công nghệ này tồn tại. Mới đây, nhóm các nhà khoa học quốc tế do một giáo sư tại Đại học Harvard dẫn đầu tuyên bố sẽ tiếp tục tìm kiếm bằng chứng về các nền văn minh công nghệ ngoài trái đất. Nỗ lực được đặt tên là dự án Galileo do một giáo sư khoa học thuộc khoa thiên văn của Đại học Harvard, Avi Loeb đứng đầu. Theo Loeb, dự án này nhằm mục đích sử dụng trí thông minh nhân tạo để nghiên cứu dữ liệu từ các cuộc khảo sát thiên văn để phát hiện những sự sống du hành giữa các vì sao, các cấu trúc do người ngoài hành tinh xây dựng và các hiện tượng trên không không xác định UAP. Giáo sư Loeb tuyên bố, khoa học không nên từ chối những lời giải thích tiềm tàng về người ngoài trái đất vì sự kỳ thị của xã hội hoặc ràng buộc văn hóa. Tất cả những sự thiên vị không có cơ sở đều không có lợi cho khoa học. Bây giờ nhân loại phải dám nhìn qua chiếc kính thiên văn mới, theo cả nghĩa đen và nghĩa bóng. Giáo sư Loeb dẫn chứng sự vụ xảy ra vào năm 2017. Một vật thể được đặt tên là Oumuamua đã được xác định là một sao chổi hoặc tiểu hành tinh. Thế nhưng năm 2020, giáo sư Loeb là một trong số những người tuyên bố rằng nó có thể là thiết bị du hành vũ trụ được chế tạo bởi công nghệ của người ngoài hành tinh. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng câu chuyện về một nghị lực phi thường đáng ngưỡng mộ của một chàng trai Iraq bị mất một chân, vỡ tan ước mơ trở thành một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp, thế nhưng lại tìm thấy được một ánh sáng hy vọng trong một tài năng khác, đó là bơi lội. Chàng thanh niên 17 tuổi tên là Mortaza Shaker Mahmoud đã bị mất một chân khi không may là nạn nhân trong vụ đánh bom bằng xe ở Mosul, Iraq vào ngày 23 tháng 4 năm 2014. Chàng thiếu niên khi ấy không phải đối mặt với tử thần, nhưng việc mất đi một chân đã trở thành bi kịch khi ước mơ trở thành một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp của anh đã tan vỡ. Thế rồi Mahmoud cảm thấy mình vẫn có cơ hội trong bộ môn bơi lội nên đã bắt đầu tập luyện và phát hiện ra tài năng thứ hai của mình. Mahmoud đã thi đấu ở một số giải địa phương, đứng thứ hai trong giải vô địch bơi lội quốc gia Paralympic của Iraq vào năm 2018 và hạng 3 trong một giải vô địch khác ở thành phố Najaf. Vận động viên trẻ chia sẻ rằng anh đã được truyền cảm hứng từ thần tượng là huyền thoại bơi lội Michael Phelps. Hiện tại, Mahmoud đang ở trong đội tuyển bơi lội quốc gia và mong ước rằng mình cũng sẽ được công nhận ở các giải đấu châu Á và quốc tế để dương cao lá cờ của đất nước mình trên đấu trường toàn cầu. Mahmoud chia sẻ thêm rằng anh vẫn chơi bóng đá như một sở thích. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 28 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.